Hello everyone, welcome to our reading lesson today. And the lesson will teach students who are at pre-intermediate level. So during the lesson, I will teach you both in English and Vietnamese. Chào mừng các bạn đến với buổi học về kỹ năng đọc ngày hôm nay. Và bài học này được thiết kế cho những bạn học sinh trung bình khá, do đó chúng ta sẽ học bằng cả tiếng Anh lẫn tiếng Việt. Today you will study Unit 11, Sources of Energy. Như vậy, ngày hôm nay các bạn sẽ học Unit 11, những nguồn năng lượng. Before you read, we will study some vocabulary. Trước khi các bạn vào bài đọc thì chúng ta sẽ học một số từ vựng mới. Let's study the first kind of energy. Như vậy bây giờ chúng ta sẽ học nguồn năng lượng đầu tiên. Nguồn năng lượng này sẽ đến từ những chiếc cối xay gió. Như vậy cối xay gió sẽ là windmill. Windmill. Và những chiếc cối xay gió này sẽ tạo ra năng lượng gió. Như vậy năng lượng gió sẽ là wind energy. Wind energy. The second kind of energy come from the sun. Như vậy nguồn năng lượng thứ hai của chúng ta sẽ đến từ mặt trời. Và chúng ta sẽ sử dụng những tấm pin mặt trời đặt trên mái nhà để lấy nguồn năng lượng này. Như vậy tấm pin mặt trời sẽ là solar panel. Solar panel. Và những tấm pin mặt trời này sẽ được đặt trên mái nhà. Như vậy mái nhà của chúng ta sẽ là roof. Roof. The third kind of energy. Và bây giờ sẽ là nguồn năng lượng thứ ba đến từ nước. Để sử dụng được nguồn năng lượng này thì chúng ta sẽ phải có một hệ thống gọi là đập thủy điện. Và đập thủy điện tiếng Anh sẽ là hydroelectric dam. Hydroelectric dam. Và hiện tại thì các nguồn năng lượng của chúng ta sẽ đến từ oil là dầu, coal là than và natural gas là khí tự nhiên. Và chúng ta sẽ gọi chung nó là fossil fuel. Fossil fuel. Tuy nhiên những nguồn năng lượng này sẽ rất là limited, sẽ rất là bị giới hạn. Vì vậy chúng ta sẽ phải tìm những cái alternative energy. Alternative energy. Một số cái nguồn năng lượng thay thế, và những nguồn năng lượng này có thể đến từ sun là mặt trời, wind là gió, hoặc là water là từ nước. To help you remember some vocabulary, I would like you to do small activity here. You will fill each blank with a suitable word. Như vậy để giúp cho các bạn nhớ được từ vựng vừa mới học thì chúng ta sẽ làm một cái bài tập nhỏ phía bên dưới. Các bạn sẽ hoàn thành cái câu với lại một từ thích hợp ở trong khung. After you finish, you will check the answer. Và sau khi các bạn làm xong thì các bạn có thể tham khảo phần đáp án phía bên dưới. And now you will start reading. And while you are reading, you can take note the meaning of some new vocabulary. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu đọc. Và trong quá trình đọc thì chúng ta sẽ ghi chú nghĩa của một số từ vựng mới. Unit 11. Sources of Energy. Part A. Reading. At present, most of our energy comes from fossil fuels, oil, coal, and natural gas. However, such reserves are limited. Because power demand is increasing very rapidly, fossil fuels will be exhausted within a relatively short time. Therefore, people must develop and use alternative sources of energy. One alternative source is nuclear energy. Nuclear energy can provide enough electricity for the world's needs for hundreds of years, but it can be very dangerous. Another alternative source of energy is geothermal heat, which comes from deep inside the earth.
Scientists use this heat to make energy. However, this energy is available only in a few places in the world. The sun, water, and the wind are other alternative sources of energy. The wind turns windmills and moves sailboats. It is a clean source of energy, and there is lots of it. Unfortunately, if the wind does not blow, there is no wind energy. When water moves from a high place to a lower place, it makes energy. This energy is used to create electricity. Water power gives energy without pollution. However, people have to build dams to use this energy. Dams cost a lot of money, so water energy is expensive. The sun releases large amounts of energy every day. This energy can be changed into electricity. Many countries use solar energy for their daily life. Solar panels on the roofs of houses can create enough energy to heat or cool an entire house. Solar energy is not only plentiful and infinite, but also clean and safe. Although there are some disadvantages, the potential of alternative sources of energy is great. However, how to make full use of these sources of energy is a question for researchers all over the world. Okay, and after you read, I would like you to do task 2 in your textbook. You will write down the advantages and disadvantages of each alternative source of energy. Vậy sau khi chúng ta đọc xong thì bây giờ chúng ta sẽ làm bài tập số 2 trong sách giáo khoa của chúng ta. Và phần bài tập này sẽ yêu cầu các bạn viết những cái lợi ích cũng như là những cái bất lợi của mỗi một cái nguồn năng lượng thay thế. And now I will do an example for you. Và bây giờ thì cô sẽ làm một cái ví dụ cho các bạn. Okay, the first energy is nuclear power. And when you look at paragraph 2 in our reading passage, you will see in the line 2, nuclear energy can provide enough electricity for the world's needs for hundreds of years, but it can be very dangerous. So the advantage is it unlimited, and disadvantage is that it can be very dangerous. Như vậy bây giờ chúng ta sẽ nhìn cái nguồn năng lượng đầu tiên là nuclear power, năng lượng hạt nhân. Thì chúng ta nhìn vào đoạn 2 trong cái bài đọc của chúng ta, câu thứ 2, thì chúng ta sẽ thấy nguồn năng lượng này có thể cung cấp cho nhu cầu của thế giới trong hàng trăm năm. Như vậy, lợi ích của nó sẽ là it's unlimited, nó sẽ không có giới hạn. Tuy nhiên, câu tiếp theo thì chúng ta sẽ thấy it can be very dangerous, nó sẽ rất là nguy hiểm và đây cũng chính là bất lợi của nó. So you will do the same for the rest of energy. Và các bạn sẽ làm tương tự cho phần còn lại của các nguồn năng lượng. And after you finish, you can check the answer with the answer here. Và sau khi các bạn làm xong thì các bạn có thể tham khảo cái phần đáp án ở đây. To help you can get the main idea of our reading, I would like you to do a listening activity. You will complete the summary of our reading passage by filling each blank with a suitable word from the box. Và bây giờ để giúp các bạn có thể nắm được cái ý chính của bài thì chúng ta sẽ làm một cái hoạt động nghe. Và trong quá trình các bạn nghe thì các bạn sẽ điền những cái từ thích hợp ở trên khung xuống cái bài đọc của chúng ta. Okay, let's start. We need energy to live and work. Our major source of energy is oil. Oil is one kind of fossil fuel. The amount of fossil fuels in the world is limited. Therefore,
We must save it, and at the same time, we must find new sources of energy. Geothermal heat and nuclear power are alternative sources of energy. They can give us electricity. Other alternative sources are the sun, waves, and water. These sources are not only unlimited and available, but also clean and safe for the environment. People should develop and use them more and more in the future. After you listen, you can check the answer. And at home, I would like you to read the passage again and use your knowledge to answer the questions. Number one, what is our major source of energy? And number two, how many sources of energy are mentioned in the text? And which one do you think has the most potential? So this is the end of our lesson. Thank you for watching.